Quý thầy cô và các em học sinh lưu ý. Quý thầy cô và các em học sinh lưu ý. Chuông báo cháy đang phát tín hiệu trong trường. Nhà trường đang tiến hành kiểm tra. Vui lòng giữ bình tĩnh và chờ các thông báo tiếp theo. Xin cảm ơn. Teachers and students, your attention please. The fire alarm has been activated in the building. We are currently investigating the situation. Please remain calm and stand by for further instructions. Thank you for your cooperation.